Thiết kế Khương. Lô thiết bị y tế mới nhất đến rồi. Cần cô xem qua. Hạ tiểu thư, mọi việc đã được xử lý xong. Dự án thí nghiệm này được đầu tư bởi tập đoàn Phó Thị, do chính tôi và Phó Sâm cùng thiết kế. Chúng tôi đặt tên là dự án y học tỷ lệ. Bác sĩ ngoại khoa Khương Trinh Nguyệt của tập đoàn y tế Phó Thị đánh cắp luận văn của giáo sư Tiểu Khẳng thuộc tập đoàn Lịch Thị. Luận văn này là do tôi và Phó Sâm cùng sở hữu. Cô muốn vu oan giá họa thì xin hãy đưa ra bằng chứng. Hiện tại, luận văn của y tế Phó Thị đã được hoàn thành. Nhưng y tế Lịch Thị đã nhanh tay đăng ký xác thực bằng sáng chế, chứng tỏ luận văn này là của y tế Lịch Thị. Điều này là không thể. Tuy nhiên, việc xin cấp bằng sáng chế quả thật mất chút thời gian. Phó Tổng, anh nhất định phải cho tôi một lời giải thích hợp lý. Dự án này là hai chúng ta cùng góp vốn hoàn thành, đúng không? Tại sao bây giờ lại xuất hiện trước ở công ty của Lịch Thị? Tại sao Lịch Thị lại đăng ký bằng sáng chế trước? Lý Tổng, xin yên tâm. Tôi cũng muốn tìm ra sự thật của sự việc. Xin anh hãy tin tưởng Tiểu Nguyệt. Cô ấy nhất định có thể xử lý tốt mọi việc để đưa ra cho anh một lời giải thích hợp lý. Hạ tiểu thư, không biết có thể cho Tiểu Nguyệt xem bằng sáng chế trong tay cô không? Đương nhiên là được. Thế nào? Có chỗ nào không đúng không? Phần cốt lõi của luận văn này quả thật giống hệt của chúng ta. Tiểu Nguyệt tỷ tỷ, mặc dù chúng ta là bạn bè, nhưng chị ăn cắp luận văn của công ty Cảnh Thần ca ca là chị sai rồi. Dù chị có hận tôi cũng phải nói ra. Bởi vì Lý Tổng và Lý Phu Nhân họ vô tội. Khương tiểu thư, chuyện này tôi hy vọng cô có thể cho tôi một lời giải thích. Lý Phu Nhân, luận văn thật sự là do tôi và Phó Sâm viết. Tôi cũng không biết tại sao Lịch Thị lại có. Khương tiểu thư, tôi tin tưởng cô như vậy. Vậy mà cô lại lấy hợp đồng ăn cắp của Lịch Thị y tế để lừa gạt tôi. Lý Phu Nhân, đừng lo. Chuyện này cần phải điều tra. Tiểu Nguyệt tỷ tỷ, chị còn điều tra gì nữa? Chẳng lẽ chị không xin lỗi Lý Phu Nhân sao? Tôi không sai. Phó Tổng, bây giờ xảy ra chuyện này, anh lại có thái độ này sao? Lý Tổng, đừng lo. Tôi tin tưởng nhân phẩm của Tiểu Nguyệt. Hơn nữa, lúc cô ấy thức đêm để hoàn thành luận văn, tôi đều đã chứng kiến. Cô ấy không thể nào đi ăn cắp luận văn của tập đoàn y tế Lịch Thị. Lý Tổng, anh cũng bị Tiểu Nguyệt tỷ tỷ lừa rồi. Trước đây cô ta đã mạo danh tôi, lừa gạt Cảnh Thần ca ca. Lý Phu Nhân, tôi không làm. Người thứ ba xen vào giữa Cảnh Thần ca ca và chị ấy. Tôi và Cảnh Thần ca ca đều thích nhau. Tiểu Nguyệt tỷ tỷ, tỷ muốn làm gì? Lẽ nào tỷ muốn phá hủy chứng cứ tỷ ăn cắp luận văn này trước mặt mọi người sao? Hạ Văn Y, cô đúng là gậy ông đập lưng ông mà. Câu này của cô là ý gì? Cô quá nóng vội rồi. Bằng sáng chế này là bằng chứng tốt nhất chứng minh tôi trong sạch. Phó Sâm, huynh còn nhớ không? Lúc chúng ta thảo luận luận văn, đã có bất đồng quan điểm về chất liệu đặc chế. Cuối cùng, tôi nhớ chúng ta đã chọn nọc độc của bạch tuộc lam mặc. Xem ra Hạ Văn Y tiểu thư đã ăn cắp luận văn của công ty tôi, rồi đăng ký cấp bằng sáng chế vào tối qua.
Nhưng nọc độc của bạch tuộc lam mạc rất khan hiếm, khó mà tìm được ngay, cho nên chất liệu đặc chế của bằng sáng chế này mới bị xác định là bạch tuộc lam văn. Không thể nào. Rõ ràng là cô đã ăn cắp luận văn của công ty Cảnh Thần ca ca. Có thể tìm chuyên gia y tế hàng đầu để giám định. Mà tôi nhớ, công ty y tế Lịch Thị cũng là công ty hàng đầu trong ngành. Vậy mà lại nghĩ đến việc dùng bạch tuộc lam văn để thay thế bạch tuộc lam mạc. Thật ngu xuẩn. Bằng sáng chế kiểu này đúng là sỉ nhục dự án của tôi mà. Xem ra tập đoàn Lịch Thị thật sự không hiểu gì về y học. Loại bằng sáng chế rẻ tiền này chẳng đáng vào đâu cả. Đúng vậy. Lúc trước Khương tiểu thư nói với tôi là dùng bạch tuộc lam mạc. Tiểu Nguyệt tỷ thật giỏi ngụy biện. Tôi suýt chút nữa thì bị tỷ lừa rồi. Chất liệu đặc chế khác nhau thì đã sao? Tập đoàn Lịch Thị vốn nghiên cứu về bạch tuộc lam văn. Mời cô hãy đưa ra bằng chứng chứng minh cô không ăn cắp luận văn đi. Tiểu Nguyệt tỷ, tôi không muốn để tỷ mất mặt trước nhiều người như vậy. Nhưng chuyện này liên quan đến công ty của Cảnh Thần ca ca, cho nên tôi chỉ có thể gạt bỏ tình nghĩa bao năm qua. Tôi là trợ lý của cô giáo Khương. Có một buổi tối, Khương tiểu thư cầm một bản luận văn chưa hoàn thành về văn phòng, nói là lấy được từ tập đoàn Lịch Thị. Anh là người mới vào công ty, Tiểu Nguyệt lại không thân thiết với anh. Tại sao cô ấy lại nói cho anh biết chuyện quan trọng như vậy? Có lẽ tôi trông thật thà, lại là trợ lý của cô giáo Khương, nên cô giáo Khương đã kể chuyện này cho tôi biết. Tuy tôi là người mới, nhưng cũng không thể để cô giáo Khương phạm sai lầm được. Lúc trước tôi chọn anh làm trợ lý của tôi là vì thấy anh thật thà. Tôi khuyên anh một câu, đừng vì lợi ích trước mắt mà hủy hoại tương lai. Ta không biết ngươi đang nói gì. Đây là tối qua ta thức khuya làm việc, ông chủ rót ta mua sô-cô-la nóng. Thiết kế Khương, lô thiết bị y tế mới nhất đến rồi, cần cô xem qua. Tối qua ta thức trắng làm việc, ông chủ thương ta nên đã mua sô-cô-la nóng. Ta vô tình làm đổ lên bàn. Trên tay áo Tiểu Lưu cũng có sô-cô-la nóng, chứng tỏ hắn đã động vào máy tính của ta. Ta không có. Tiểu Lưu, ta cho ngươi thêm một cơ hội. Ta có cách chứng minh trong sạch. Bây giờ ngươi nói ra sự thật, ta sẽ không phong sát ngươi trong ngành. Ta Tiểu Nguyệt tỷ, đây là bằng chứng gì chứ? Tiểu Lưu cũng có thể dính sô-cô-la nóng ở chỗ khác mà. Ngươi không có chứng cứ lại đổ tội cho trợ lý nhỏ. Đúng vậy, cô giáo Khương, ngươi không thể vu oan cho ta như vậy được. Xem ra Tiểu Lưu đã có quyết định. Vậy thì đừng trách ta thủ đoạn tàn nhẫn. Ta có cách để tự chứng minh mình trong sạch. Đây là video giám sát. Lý tổng, Lý phu nhân, bây giờ chân tướng đã rõ. Tập đoàn Phó Thị có nội gián. Điều này cũng không thể chứng minh người không ăn cắp luận văn. Mọi người có thể thấy rõ ràng thời gian hoàn thành hiển thị trên máy tính. Đây là do hệ thống tự động tạo ra. Y học kỳ lệ, thời gian hoàn thành là tuần trước. Không biết tập đoàn Lịch Thị đã hoàn thành vào lúc nào. Bằng sáng chế của chúng ta sáng nay có. Luận văn chắc chắn là trước ngươi rồi. Bằng chứng vẫn mong quý công ty giao máy tính của giáo sư Tiểu Khẳng ra đây. Giáo sư Tiểu Khẳng mấy ngày nay đang ở nhà nghỉ ngơi. Cảnh Thần ca ca cho ông ấy nghỉ phép dài hạn. Mọi người đều biết một luận văn không thể hoàn thành trong một ngày.
Đây là những bản thảo trước đây của tôi. Bên trên cũng có mốc thời gian, đủ để chứng minh y học kỳ lệ là do tôi và Phó Sâm từ từ làm ra. Tiểu Lưu, chuyện ngươi ăn cắp luận văn của tập đoàn Phó Thị đã là sự thật. Nếu bây giờ ngươi nói thật, ta còn có thể dùng quan hệ để che giấu giúp ngươi. Nhưng nếu ngươi vẫn chấp mê bất ngộ, cho dù Tiểu Lưu có sao chép luận văn, nhưng chưa chắc là hắn tiết lộ ra ngoài. Tôi chỉ sao chép lại để học hỏi. Tôi có lỗi gì? Tôi là trợ lý của cô giáo Khương. Nhưng cô giáo Khương lòng dạ hẹp hòi, sợ tôi vượt qua cô ta, lại vẫn không chịu dạy tôi. Loại lời này mà ngươi cũng dám nói, đúng là không biết xấu hổ. Ngươi nói ngươi không ăn cắp luận văn, nhưng theo như thông tin tôi được biết, thì tối qua ngươi đến bộ phận y tế của tập đoàn Lịch Thị. Sao ngươi biết? Người đứng sau ngươi chọn ngươi, coi như cô ta xui xẻo. Tối qua, ngươi tan làm về nhà rất muộn, đi xe về nhà phải nằm trong khoản chi tiêu được hoàn trả. Ngươi lại dám dùng xe công ty. Hành trình ngươi đi chính là bằng chứng cho việc cậu ăn cắp luận văn, bằng chứng rõ ràng nhất. Bây giờ vẫn chưa rõ tên nội gián này là làm việc cho ai. Tiểu Lưu, tốt nhất cậu nên khai báo rõ ràng. Nếu không, sau này đừng hòng tham gia vào bất kỳ nghiên cứu y học nào nữa. Thật ra, chuyện này để tôi giải thích. Vậy thì mời Lịch tổng giải thích cho rõ ràng hành vi của phu nhân ngài. Chuyện này không liên quan gì đến Tiểu Hạ cả. Chính hắn ta, sau khi ăn cắp luận văn từ tập đoàn Phó Thị, đã bán cho công ty đại lý bằng sáng chế. Công ty đại lý bằng sáng chế đã nhầm lẫn luận văn của công ty chúng tôi với luận văn của tập đoàn Phó Thị, mới dẫn đến sự hiểu lầm ngày hôm nay. Lịch tổng không thấy lời giải thích này rất gượng ép sao? Gạt bỏ mọi trách nhiệm của vợ ngài một cách sạch sẽ. Chuyện này vốn không liên quan gì đến Tiểu Hạ. Cô ấy vì lo sợ ảnh hưởng đến lợi ích của công ty nên mới xuất hiện tại buổi họp báo của tập đoàn Phó Thị. Còn việc bác sĩ Khương đã không giữ cẩn thận luận văn của mình, nếu không bị đánh cắp thì cũng sẽ không xảy ra chuyện ngày hôm nay. Ngài đang ngụy biện đấy. Lời Lịch tổng nói vốn không sai, chỉ là luận văn mới và y học kỳ lệ đều ra mắt tối qua. Chuyện này trùng hợp thật đó. Thông thường sau khi luận văn mới được xác định, cũng cần kiểm tra 1 đến 2 ngày. Đến ngày thứ 3, thứ 4 mới bước vào giai đoạn sản xuất. Mà tập đoàn Lịch Thị tối qua mới ra luận văn mới, đã trực tiếp gửi đến công ty bằng sáng chế để đăng ký. Có hơi vội vàng. Có thể là công ty bằng sáng chế tháng này không đạt chỉ tiêu, muốn chạy doanh số. Vừa rồi phu nhân ngài còn nói đã cho giáo sư nghỉ phép rồi mà. Hiểu lầm gì chứ? Chẳng phải là do Hạ Văn Y bất mãn với Khương tiểu thư nên cố tình đến gây sự sao? Tôi cũng hiểu rồi. Lịch tổng, anh và tôi vốn là đối thủ cạnh tranh. Lý tổng lại là khách hàng lớn trong lĩnh vực y tế. Tôi biết là anh lo lắng, nhưng cũng không đến mức phải làm loại chuyện bị ổi này chứ. Chuyện này đúng là lỗi của Hạ Văn Y, chưa tìm hiểu rõ ràng đã đến vu khống Khương tiểu thư. Mong Khương tiểu thư rộng lượng, đừng chấp nhặt với cô ấy. Do tôi không làm rõ mọi chuyện. Do tôi không làm rõ mọi chuyện. Hạ tiểu thư, tôi làm việc cho cô. Cô không thể bán đứng tôi như vậy được. Sau này tôi làm ăn trong ngành này thế nào đây? Cô mau giải thích đi. Chính cô bảo tôi làm như vậy mà. Thì ra đúng là con tiện nhân này giở trò. Chuyện này mọi người đều hiểu rõ là như thế nào rồi chứ. Hạ Văn Y tiểu thư dù sao cũng không phải người trong giới y học. Mong ngài quản vợ mình cho tốt. Buổi họp báo vẫn phải tiếp tục. Mời hai vị rời khỏi đây. Tôi sẽ không tha cho cô đâu. Tôi đợi cô đến đấy. Ai bảo anh là người bên cạnh Khương Trinh Nguyệt?
Cảnh Thần ca ca, sao huynh lại nắm tay Tiểu Nguyệt tỷ tỷ? Chẳng lẽ huynh muốn nối lại tình xưa với tỷ ấy sao? Làm ta thất vọng quá rồi. Bình thường muội làm loạn thế nào ta cũng chiều muội, nhưng đó là hũ cốt của mẹ Khương Chi Nguyệt, sao muội có thể đem ra đùa giỡn? Cảnh Thần ca ca, người ta thật sự không cố ý, còn dám nói dối. Ta đã thấy hết rồi. Cảnh Thần ca ca, đừng giận nữa, ta thật sự không cố ý. Ta chỉ muốn dùng hũ cốt của dì để uy hiếp Tiểu Nguyệt tỷ tỷ không được đến gần huynh nữa. Thật sao? Thật đấy. Dạo này ta ghen thôi. Huynh và Tiểu Nguyệt tỷ tỷ rất thân thiết. Ta chỉ muốn dọa tỷ ấy một chút thôi. Không ngờ, dù sao người cũng mất rồi, muội làm vậy thật sự không đúng. Ta nhất định sẽ đi xin lỗi dì ấy và mua một cái hũ cốt tốt hơn cho dì ấy. Được rồi, giải thích rõ ràng là được. Muộn rồi, ta đi tắm đây. Khương Chi Nguyệt, thủ đoạn của ngươi ta còn không nhìn ra sao? Ta nhất định sẽ không để ngươi được như ý. Xin lỗi Phó Sâm, tất cả là do ta, nên huynh mới phải chịu đau đớn như vậy. Tiểu Nguyệt, muội nói xem, tay ta có thể hồi phục bình thường không? Có chứ, nhất định sẽ hồi phục. Nàng không cần phải vất vả như vậy. Ta rất mong nàng dựa dẫm vào ta. Alo, ai vậy? Tiểu Nguyệt tỷ, thật là cao tay. Nhưng cô chọc giận nhầm người rồi. Cô đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Không có việc gì thì tôi cúp máy đây. Phó Sâm của cô đang ở trong tay tôi. Cái gì? Khương Chi Nguyệt, cô biết tầm quan trọng của Phó Sâm đối với tập đoàn Phó Thị, phải không? Vết sẹo trên mặt cô biến mất là nhờ công của anh ấy đấy. Thả anh ấy ra. Thả anh ấy ra. Nếu Phó Sâm của cô biến mất, cô còn vênh váo như bây giờ được không? Cô nói điều kiện đi. Chỉ cần cô thả anh ấy ra, tôi đều có thể đồng ý. Điều kiện? Nếu cô mở lời rồi thì tôi sẽ chiều lòng cô. Vậy thì cút ra nước ngoài đi, vĩnh viễn đừng quay lại bên cạnh Cảnh Thần ca ca nữa. Cô mau thả anh ấy ra, tôi đồng ý với điều kiện của cô. Nửa năm trước cô biến mất rồi, bây giờ cô quay lại làm gì? Quay lại dĩ nhiên là vì sự nghiệp. Chẳng lẽ là vì lịch Cảnh Thần? Nhưng tôi thấy cô cứ ve vãn Cảnh Thần ca ca. Cô biết đối đầu với tôi có kết cục gì không? Từ lúc tôi quay lại, hình như đều là cô đi tìm tôi gây sự. Cô mau thả Phó Sâm ra. Anh ấy không có bất kỳ quan hệ gì với tôi cả. Khương Chi Nguyệt, hôm cô quay lại, cô đã hắt rượu vào mặt tôi. Bây giờ tôi trả lại cho cô. Chỉ cần cô vui là được. Bây giờ có thể thả Phó Sâm ra chưa? Đây là vé máy bay ngày mai. Mau cút khỏi đây cho tôi. Được. Xin cô đừng làm khó Phó Sâm. Khương Chi Nguyệt, cô nên biết hậu quả của việc đối đầu với tôi. Bây giờ tôi chuẩn bị sinh con cho Cảnh Thần ca ca rồi. Tôi không muốn tàn nhẫn, cho nên cô mau cầm lấy vé máy bay này rồi cút đi cho tôi.
Hạ Văn Y, tôi sẽ không để cô được như ý đâu. Hết giờ rồi, tôi phải đi đây. Muốn sống thì đừng xuất hiện ở Hải Thành nữa. Cuối cùng thì tôi vẫn nên chọn rời đi. Cảnh Thần ca ca, anh đi đâu thế? Tiểu Nguyệt, anh thật sự đến rồi. Tại sao phải đi? Em làm nghiên cứu y học ở tập đoàn Phó Thị, không phải rất tốt sao? Em không phải là người anh cần. Em chỉ muốn rời khỏi nơi đau lòng này. Cảnh Thần, anh đang... Đừng đi. Cứ coi như là vì tôi đi. Thật ra, em đã quyết định rời đi rồi. Anh muốn em ở lại sao? Còn Hạ Văn Y thì sao? Tôi không biết. Tôi chỉ hy vọng em có thể ở lại. Xem ra trong lòng anh vẫn còn Hạ Văn Y. Hai người sống tốt là được rồi. Nếu anh đã muốn em ở lại, vậy thì em sẽ không đi nữa. Cảnh Thần, anh chắc chắn tối nay không về nhà sao? Muộn quá rồi. Mai còn phải họp. Sợ ngày mai sẽ không có tinh thần. Tôi đi tắm trước đây. Tôi thấy anh sợ sau khi về nhà Hạ Văn Y lại làm ầm ĩ với anh thì khó. Cũng muộn rồi, cô cũng đi nghỉ ngơi đi. Nếu không phải vì muốn trả thù cậu thì chạm vào cậu một chút tôi cũng thấy ghê tởm. Cảnh Thần ca ca, sao giờ này anh còn chưa về? Tối nay anh ấy không về được. Khương Trì Nguyệt, sao lại là cô? Sao cô lại ở bên cạnh Cảnh Thần ca ca? Không phải cô nên ở trên máy bay đúng không? Nhưng Cảnh Thần không muốn tôi đi. Khương Trì Nguyệt, cô đừng quên Phó Sâm vẫn còn trong tay tôi. Cô muốn hắn ngỏm sao? Cô cứ việc gọi điện thoại hỏi xem Phó Sâm có còn ở trong kho không. Thôi, tôi và Cảnh Thần phải nghỉ ngơi rồi. Cô cũng nghỉ ngơi sớm đi. Chúc ngủ ngon. Tên phế vật vô dụng này lại không làm được rồi. Khương Trì Nguyệt, nếu cô dám ở bên Cảnh Thần ca ca, tôi nhất định sẽ xử cô. Anh cũng biết rồi sao? Tôi không biết cô đang nói gì. Đừng giả vờ nữa. Tối hôm qua Khương Trì Nguyệt và Cảnh Thần ca ca đã ở bên nhau. Tôi còn tưởng cô ta sẽ dùng thủ đoạn gì cao minh hơn. Không ngờ vẫn là trò mặt dày này. Cô lại muốn làm gì? Cảnh Thần ca ca, sao anh có thể đối xử với em như vậy? Tối hôm qua anh đi cả đêm không về, là ở cùng với Nguyệt tỷ tỷ phải không? Không phải như em nghĩ đâu. Chúng tôi không làm gì cả. Cảnh Thần ca ca, đừng an ủi em nữa.
Nếu anh vẫn còn thích Nguyệt tỷ tỷ, thì em chỉ có thể chọn cách rút lui. Chỉ tiếc cho đứa con chưa kịp chào đời trong bụng em. Lần trước Phó Sâm đã bắt mạch cho Hạ Văn Y tiểu thư, nói rằng cô ấy chưa từng mang thai. Cảnh Thần, cậu đưa Hạ Văn Y tiểu thư đi bệnh viện kiểm tra chưa? Chưa. Tiểu Hạ sức khỏe không tốt, không chịu được hành hạ, nên tôi không đưa cô ấy đi. Trước đó, làm ầm ĩ ở buổi họp báo thì không sao, đi bệnh viện thì lại nói sức khỏe không tốt. Lịch tổng đúng là thương Hạ tiểu thư thật. Công ty tôi còn có việc, tôi đi trước đây. Phó Sâm, em cứ tưởng sẽ không bao giờ gặp lại anh nữa. Đừng khóc Tiểu Nguyệt, không phải anh đã bình an vô sự rồi sao? Sao anh trốn ra được thế? Anh có cách của anh. Tiểu Nguyệt, em phải tin anh. Sau này, đừng làm những chuyện liều lĩnh như vậy nữa. Anh suýt chút nữa lại mất em rồi. Hứa với anh, sau này đừng làm những chuyện nguy hiểm như vậy nữa. Nếu tối hôm qua tôi hận Lịch Cảnh Thần, tôi sẽ không bao giờ cam chịu ở bên hắn nữa. Anh tin em. Cảnh Thần ca ca, em tin anh. Thật sao? Bây giờ chúng ta là vợ chồng, không được nghi ngờ lẫn nhau. Hơn nữa, em biết trong lòng anh có em, anh sẽ không làm chuyện có lỗi với em. Tin tức Hải Thành, chủ tịch Lịch Cảnh Thần của tập đoàn Lịch Thị ôm ấp một người phụ nữ ở sân bay. Người phụ nữ này là vợ trước Khương Tri Nguyệt. Vậy nên, tối hôm qua, sau khi Cảnh Thần ca ca rời đi, đã đến sân bay tìm Tiểu Nguyệt tỷ tỷ, cầu xin cô ấy đừng rời đi sao? Tôi chỉ là... Nhưng sau đó chúng tôi đến khách sạn, thật sự là vì tôi mệt mỏi, muốn nghỉ ngơi sớm một chút. Sao em biết Tiểu Nguyệt sắp đi? Tôi đoán vậy. Em có chuyện giấu anh phải không? Cảnh Thần ca ca, chẳng phải cũng có chuyện giấu tôi sao? Ý em là gì? Từ sau lần tỷ tỷ Tiểu Nguyệt hại tôi sảy thai, anh đã không chạm vào tôi nữa. Tôi chỉ cảm thấy, sau khi em sảy thai, tâm lý hay thân thể đều cần thời gian để bình phục. Cảnh Thần ca ca nói dối, rõ ràng là anh không còn muốn chạm vào tôi nữa. Nếu em muốn nghĩ như vậy thì tôi cũng không còn cách nào khác. Tôi mệt rồi. Đi tắm trước đây.